Họ giấu bạn vì uống nước ngọt thì không thông minh. Bí mật của tỷ phú, thiên tài và hoàng đế La Mã là dinh dưỡng và tập luyện đúng cách. Hey guys, welcome back. Trong video này, Tim sẽ giải thích những khoa học mới nhất giúp bạn thông minh hơn từ cấp độ tế bào để có điểm số và thu nhập cao hơn, hưởng thụ nhiều hơn với cùng một nỗ lực. Tim cũng tiết lộ khoa học xã, sự thật về ngành công nghiệp thực phẩm và những siêu thực phẩm 20/80 để làm ít được nhiều. Tim đã timestamp đầy đủ cho bạn để xem bạn khi cần nè. Ok, bắt đầu nha. Triết gia Plato đã nói, để thành công, thường đế ban tặng chúng ta hai điều là giáo dục và hoạt động thể chất. Bạn hay nghe nói là đầu óc ngu si tới chi phát triển đúng không? Thì hiểu biết của Tim thì hoàn toàn là sai lầm. Lúc mà năm 21 tuổi thì Tim đã đi tới 23 quốc gia trên thế giới. Tim rất là ham đi, từ Tim ham học. Lúc Tim tới Pompei, thành phố cổ đại của đế chế Hy Lạp, Tim phải phát thốt ra là ôi trời ơi, hơn 2.000 năm trước mà cái trí tuệ của hoạch định đô thị của họ đã vượt tới cái mức độ nào rồi. Nhưng hệ thống cấp thoát nước của họ là Sài Gòn với Hà Nội thì còn thua xa. Và họ đã khẳng định trí tuệ minh mẫn trong một cơ thể cường tráng, thân tâm hợp nhất. Ngoài Richard Branson thì tất cả những người mà Tim mô phỏng đều cực kỳ khỏe mạnh và nhanh nhẹn thân thể. Richard Feynman, Nobel vật lý; James Clear, vận động viên bóng chày; Timothy Ferris, vô địch tán thủ Trung Quốc; Russell Brunson, đồ vật quốc gia trung học; Alex Hormozy, streamer và triệu phú công nghệ nổi tiếng. Đặc biệt khi mà Tim nghiên cứu về thiên tài Leonardo da Vinci, một trong 7 cái nguyên tắc cốt lõi để thông minh như ông là rèn luyện thân thể. Tim đã tự mình đến quê hương Florence của ông để kiểm chứng về điều này. Bạn hãy đọc blog thiên tài của Tim để hiểu rõ hơn nha. Xét về 7 loại hình thông minh á, thì Tim thuộc nhóm thông minh vận động. Một cái may mắn từ hồi nhỏ tới giờ là Tim nghiện vận động và chơi thể thao. Từ cấp 1 là Tim luôn đại diện trường để tham gia những cái hội thao về bật xa hay là chạy nắng. Tim mình nhớ là hôm đó thứ hai chào cờ, Tim bị gọi lên đứng trên cột cờ để trao giải nhất môn chạy nắng. Rồi lúc mà lên cấp 2, cấp 3 á, thì Tim quan niệm một điều rằng thông minh, trí tuệ và tư duy thì quan trọng hơn nỗ lực. Và nếu có nỗ lực thì lại nỗ lực để thông minh và trí tuệ hơn. Theo Tim, thông minh hơn thì nhờ 50% là tự học, 30% là tập luyện và 20% là dinh dưỡng. Video này chỉ tập trung vào phần ăn và tập luyện cho bạn nhé. Bạn có biết rằng là não bộ có khả năng là tái cấu trúc chính nó trong suốt cuộc đời của bạn không? Khoa học gọi là neuroplasticity, gọi là tính dẻo của não. Năm 1199, các học sinh lớp 8 ở Naperville, bang Illinois, Mỹ được tham gia là một cái chương trình huấn luyện tập thể dục trong giờ học. Sau chương trình này, chỉ có 3% học sinh này bị béo phì, trong khi mức trung bình của Mỹ lúc đó là 30%. Và cái chương trình này đã biến các học sinh này thành những cái học sinh ưu tú nhất cả nước. Có bài kiểm tra trí tuệ tiêu chuẩn cao hơn hẳn các nhóm học sinh trung bình khác. Và thậm chí là đưa vào đo điện não thì cái chỉ số sống não đó cũng được kích hoạt nhiều hơn khi mà làm bất kỳ các tác vụ nào. Tóm lại là ngày càng có nhiều khoa học chứng minh một điều, làm vận động giúp não thông minh hơn, từ cấp độ neuron tới toàn bộ cơ chế hoạt động của não. Theo sách Sport, tập luyện giúp bạn thông minh hơn theo 5 cấp độ sau. Khi bạn tập thể dục, tim bơm máu mạnh hơn, giúp não nhận được nhiều oxy và chất dinh dưỡng hơn, tăng cường chức năng nhận thức, ghi nhớ, tập trung và khả năng xử lý thông tin, tăng cường sản xuất hormone serotonin, tăng mood, và hormone dopamine giúp bạn tập trung hơn và động lực hơn. Cho nên năm nhất sau khi xem xong video TED Talk của Amy Cuddy thì Tim chạy bộ buổi sáng luôn là vậy. Và trước khi ra thuyết trình thì lần nào Tim cũng đi vào nhà vệ sinh, nhảy lên nhảy xuống, khoa tay khoa chân để tăng cái hormone testosterone tự tin đó. Rồi bạn biết rằng đó là mỗi lần quay video này nè thì Tim cũng rung chứ bộ. Nhưng trước khi quay thì Tim tăng cái diện tích chiếm hữu xung quanh mình bằng cách là vươn tay, vươn vai, vươn chân để giúp Tim có thể tự tin và quay phim cho bạn đó. Thứ ba là theo tính dẻo của não thì cái việc vận động nó giúp sản sinh ra nhiều tế bào mới hơn trong cái vùng hồi hải mã, cái vùng não quan trọng liên quan tới học tập và trí nhớ. Điều này đúng ngay khi bạn đã tới tuổi trưởng thành, nghĩa là lớn bạn vẫn có thể thông minh hơn dần từng ngày nhờ vào việc tập luyện. Số 4 là tăng chất lượng neuron. Não người là một cái mạng lưới hàng tỷ neuron thần kinh liên kết với nhau bằng những cái synapse để truyền dẫn tín hiệu. Vận động kích thích sự phát triển của những cái synapse này, làm tăng số lượng liên kết thần kinh cũng như chức năng truyền dẫn của synapse. Số 5, phản xạ. Khi chơi thể thao hoặc là vận động thì bạn đang rèn luyện cái phản xạ thể thao cũng như là tư duy chiến thuật. Dần dần nó làm tăng cái phản xạ trong suy nghĩ của bạn, phản xạ trong giao tiếp ngoại ngữ, phản xạ trong ứng biến thuyết trình. Nó giúp bạn street smart bên cạnh book smart. Mà street smart thì khó bị AI thay thế hơn là book smart, đặc biệt là ở những quốc gia đang phát triển như là Việt Nam. Tóm lại là càng tăng động thì càng thông minh, càng nhanh nhẹn tay chân thì càng nhanh nhẹn trí tuệ.
Chưa kể là nhờ thể thao, Tim chữa cái chứng trầm cảm và quá hướng nội từ nhỏ của Tim đó. I do not start my day until I've worked out. Cái gì quan trọng thì mình ưu tiên. Theo sách Spock, đây là các khía cạnh tập luyện giúp bạn khỏe mạnh và thông minh hơn, kèm theo những bài tập 20-80 để bạn có thể làm ít được nhiều. Quan trọng nhất là các bài tập cardio, bài tập hiếu khí, rèn luyện chức năng tim. Nếu tỷ lệ eo và mông là tỷ lệ vàng đánh giá độ đẹp body của các hoa hậu, thì nhịp tim lúc nghỉ là cái chỉ số quan trọng đánh giá mức độ khỏe mạnh của bạn. Nhịp tim nghỉ càng thấp thì nghĩa là trong 1 phút, tim đập số lần ít hơn thì đã đủ cấp oxy cho bạn, nghĩa là tim bạn khỏe hơn. Mà quả tim khỏe là cái 20-80 để bạn có thể làm việc năng suất và khỏe mạnh. Vì tim khỏe thì bơm đủ oxy và dưỡng chất lên não. Ngoài ra, tim khỏe thì bạn có thể làm việc trau chó hơn, làm việc nhiều mà không mệt. Ví dụ, tim có thể học và làm việc 12 tiếng tập trung mỗi ngày. Chưa kể là tập cardio giúp cho mình có nhiều hormone tự tin, nên là khi có bài kiểm tra, bài thuyết trình hay là buổi đàm phán quan trọng nào đó thì tim luôn chạy bộ buổi sáng đó để có thể có được cái tâm lý tự tin hơn và bình tĩnh hơn. Thế nhịp tim nghỉ bao nhiêu là tốt? Đây là cái biểu đồ tương quan giữa số tuổi và cái nhịp tim nghỉ của bạn để đánh giá mức độ khỏe của tim. Thì theo cái hồ sơ sức khỏe bệnh viện của tim á, thì cái nhịp tim nghỉ của tim là gần bằng vận động viên luôn á nha. Để có trái tim khỏe thì đây là những khuyến nghị của tim nè: chạy bộ hoặc là đi bộ nhanh trong khuôn viên, ký túc xá, chung cư hay là quanh khu phố của bạn. Tập máy chạy cũng được, nhưng mà ngoài trời thì có oxy nhiều hơn cho tim khỏe hơn. Hippocrates, cha đẻ của y học phương Tây, từng nói đi bộ là liều thuốc tốt nhất cho con người. Năm nhất đại học thì Tim nghiện chạy bộ lắm, ngày nào cũng chạy vừa nghe podcast học tiếng Anh, là một được hai luôn lại vậy, bạn thử xem. Đạp xe cũng hay vì nó giúp kéo dài khớp chân của bạn. Lúc mà Tim bên Hà Lan á, thì Tim đạp xe đạp từ nhà đến trường luôn, thú vị lắm. Môn aerobic thứ ba là bơi lội. Đây là môn toàn diện và tốt cho sức khỏe nhất theo những nghiên cứu khác nhau. Lúc mà Tim đứt dây chằng thì Tim đã dùng bơi lội như là một phương pháp vật lý trị liệu cho mình. Bơi biển là tốt nhất vì ngoài ánh nắng, người ta còn hấp thụ vi khuẩn trong cát và nước biển một cách rất là tự nhiên và rất tốt cho hệ miễn dịch. Tim thì học bơi theo phương pháp Total Immersion. Bạn hãy đăng ký kênh để khi nào ra video về học bơi bạn có thể xem nhé. Còn nếu bạn muốn hardcore thì hãy thử thách mình với bộ môn marathon hoặc là Ironman xem sao. Tập luyện để có thể chạy nhanh hơn với cùng một nhịp tim, tăng cái ngưỡng VO2 max của bạn lên. Theo Peter Attia, chuyên gia về sống thọ, thì ngưỡng VO2 max, cái khả năng đào thải oxy tối đa, là một chỉ số quan trọng nhất đánh giá mức độ sống thọ của bạn. Hồi trước Tim học chạy marathon cho 29 ngày thôi và có kể ở cái blog này, bạn có thể xem nhé. Ngược lại với hiếu khí là kỵ khí, là tập gym, tập sức mạnh, giúp tăng sức mạnh của cơ lõi và cơ lưng, giúp giảm chấn thương cũng như là giảm những nguy cơ đau lưng khi bạn ngồi học bài hoặc làm việc nhiều, giúp kiểm soát lượng đường trong máu. Trong sách Exercise, Dane nói rằng nếu mất cơ bắp thì ta sẽ dễ bị kháng insulin, dễ bị béo phì và dẫn đến những cái hậu quả sức khỏe khác. Và đặc biệt hơn, nếu mà bạn tập vài phút trước khi ăn thì nó giúp mở lối gluco 4, giúp đẩy những cái gluco trong thức ăn vào cơ hơn là mỡ của bạn. Cho nên nói ngắn gọn là tập gym thì giúp cho bạn tăng cơ giảm mỡ hơn là tập cardio, dù là nó đốt calo ít hơn. Theo Peter Attia thì những người mà có khối lượng cơ bắp mà ít hơn thì có nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần những người có khối lượng cơ bắp nhiều. Cho nên là bạn lên kế hoạch tập gym ra từ bây giờ đi nha. Đây là 3 cái bài tập gym 20-80 của Tim vì nó kết hợp các nhóm cơ cùng một lúc. Đầu tiên là kettlebell tạ nắp ấm. Đây là vua của mọi bài tập. Nếu chỉ được chọn một bài tập trong phòng gym thì là bài tập này. Tim có thể lắc 25 kg hơn 100 cái đúng tư thế đó nha. Số 2 là deadlift, dù là thanh đòn ngang hay là thanh đòn 6 cạnh thì đều vẫn rất là tốt. Tim có thể deadlift 120 kg đó. 3 là đạp đùi hoặc là squat với tạ. Theo Đông y, nếu bạn có thể nhỏ cái tay nhưng chân bạn phải to, bởi vì cái nền móng thì cần phải vững vàng. Tim có thể đạp đùi 180 kg hơn 20 cái đúng tư thế và theo nhịp 5 năm chậm. Nếu mà bạn không có chi phí hoặc là thời gian để tới phòng gym thì đây là 3 bài tập ở nhà nè. Một là hãy hít up hoặc là plank với những cái biến thể khác nhau khó hơn. Thứ hai là squat, đây là bài tập 20-80 vì cơ đùi là cái cơ kích thích hormone tăng trưởng nhất. Thứ ba là hít xà đơn, thì ngoài tăng sức mạnh thì nó còn giúp cho bạn tăng chiều cao nữa, lúc đặc biệt là trong tuổi dậy thì, vì trọng lực kéo cái khớp cơ, xương và lưng của bạn xuống, giúp bạn cao lên. Tim rất thích câu nói này của Pavel là sức mạnh là mẹ đẻ của mọi kỹ năng thể chất. Thật sự là lực tay vào chân là cái 20-80 giúp cho bạn chơi giỏi mọi môn thể thao đó. Sau tập luyện đúng là dinh dưỡng đúng. Theo nguyên lý 20-80, ta nên cắt trước khi là thêm vào. Giống như Hippocrates, cha đẻ của y học phương Tây nói rằng có những thứ làm cho bạn thông minh hơn, nhưng có những thứ làm cho bạn đần độn đi.
Và những thứ đó đôi khi là được bọc trong những lời nói dối ngọt ngào. Năm 2002, Robert Young xuất bản một cuốn sách về chế độ ăn kiêng và trở thành bestseller của Mỹ. Tuy nhiên, đến năm 2014, ông thừa nhận trước tòa là chế độ ăn kiêng là một trò lừa bịp. 2017, ông vào tù và phải bồi thường 105 triệu đô. Đây là một ví dụ của khoa học giả. Những sự thật chỉ có một nửa, những độc tố bọc đường, những lời nói dối ngọt ngào. Để đảm bảo an toàn cho bản thân thì team xin phép chỉ chia sẻ một vài sự thật thôi. Có để vài tài liệu ở cuối video để bạn tự nghiên cứu thêm nhé. Bạn có biết là một lon nước ngọt 1 xị thôi nhưng có tới 35g đường không? Nghĩa là nó tương đương khoảng tầm 7 tới 8 cái muỗng đường bạn xúc vô miệng như vậy nè. Còn nước cam ép hồi nhỏ bạn nghĩ là hay tốt hay uống ấy thì nó có tới 14 tới 15 muỗng đường như vậy đó. Bạn biết rằng chỉ có 12% người Mỹ là có trạng thái trao đổi chất cân bằng, nghĩa là có huyết áp, cholesterol và lượng đường trong máu ở mức ổn định không? Huống chi là Việt Nam mình. Mà trao đổi chất kém là dẫn tới ung thư, béo phì và những cái hậu quả sức khỏe nghiêm trọng khác. Chủ yếu là do bạn nghiện đường thôi. Càng bỏ đường nhiều ở thức ăn thì cơ thể bạn càng cần nó như thuốc phiện vậy. Daniel có nói trong sách Exercise là chưa bao giờ trong lịch sử loài người con người tiêu thụ một lượng đường lớn đến như vậy. Bạn biết là nếu mà nạp quá nhiều đường, quá nhiều năng lượng liên tục, mà năng lượng rỗng không thì tế bào nó phát triển một cách vô tội vạ, và khi nó phát triển mất kiểm soát thì cạnh tranh lẫn nhau, thì đó là nguyên căn của ung thư đó. Chưa kể nếu mà đường mà kết hợp với mỡ bão hòa thì là combo hủy diệt, combo siêu tích mỡ luôn á. Không biết bạn có biết sự thật này không, nhưng mà trong cái chủ nghĩa tiêu thụ xã hội tiêu dùng thì gần như tất cả mọi sản phẩm đều được bỏ đường vào. Thậm chí là những cái thực phẩm mà gắn mác là dinh dưỡng, bền hơn, khỏe hơn, bổ hơn. Một sản phẩm bạn mua thì nó có cái nhãn dinh dưỡng Nutrition Facts, thì bạn hãy tìm những cái cụm từ như là syrup mạch nha, syrup bắp, đường nâu, đường mí hay là đường mật. Cái thành phần kết thúc bằng cái đuôi là oats như là dextrose, maltose và fructose. Nhãn dinh dưỡng thì được xếp theo thứ tự là thành phần càng nhiều thì đứng càng đầu tiên. Cho nên nếu mà bạn thấy đường là số 1, số 2 thì hiểu rồi đó. Cách đây vài tháng thì Tim có đi Đà Lạt, Tim tới một quán trà sữa rất là nổi tiếng ở chợ Đà Lạt. Thì trong khi mà Tim đợi người ta làm nước á, thì Tim thấy ở đằng trước quán nó có mấy cái can màu trắng. Thì Tim tò mò, Tim nhìn kỹ, bí quyết của vị ngọt thanh mà bạn uống nó có cái vị làm cho bạn bị nghiện thì là vì cái vị đường công nghiệp. Nên là Tim không bao giờ dám uống những cái thứ nước ngọt mà có vị này kia, dâu bắp ngô gì nữa. Rồi bạn nghĩ đi, trong đồ ăn bạn đi ăn ở ngoài đó, nếu người ta không bỏ bột ngọt thì bạn cũng không thích ăn ngoài đến vậy đâu. Thậm chí những thực phẩm rất nhiều đường này được thêm vào những cái từ Mỹ kiều như là thức uống collagen hay là yến mạch dinh dưỡng, sữa hạnh nhân, thức ăn giảm cân, bữa sáng lành mạnh. Để đỡ ngộ nhận, bạn hãy tự đặt câu hỏi đơn giản này: bao nhiêu là hạnh nhân, bao nhiêu là nhân sâm, bao nhiêu là yến, bao nhiêu là collagen, lượng đó ở dạng gì, cơ thể có hấp thụ được hay không. Giống như là bạn uống nước cam ép nhé, thì cái phần trăm vitamin C và chất xơ bạn hấp thụ được khi mà ép ra thì nó ít hơn là bạn ăn nguyên trái, chứ huống chi là đóng thành hộp bán trong siêu thị, đúng không này? Ok, thế nếu mà uống nước ít calo hoặc là không calo luôn thì sao? Giáo sư Spector chỉ ra rằng là nếu mà không cung cấp calo á, thì những cái lon nước ngọt như là diet thì nó vẫn có chất tạo ngọt nhân tạo như là aspartame hoặc là sucralose, sẽ làm thay đổi cái hoạt động của vi sinh vật đường ruột, cũng như là tạo nên những cái cơn đột biến đường huyết trong máu, dẫn đến bạn thèm ngọt hơn trong những cái bữa ăn khác. Mà cái hay là mấy cái vị syrup dâu, hương cam gì đó thì nó lại ghi là hương vị tự nhiên. Đây là một kiểu đánh tráo khái niệm. Rõ ràng chất tạo ngọt tự nhiên hay là nhân tạo theo cách người bán gọi là một phát minh thật là thú vị. Tới nãy giờ Tim nói về đường làm cái gì vậy? Vì nhiều nghiên cứu chỉ ra rằng là cái việc nghiện đường á, nó làm teo cái vùng hồi hải mã, dẫn đến cái tình trạng là sương mù não, tắc não, teo não. Tóm lại là giảm trí thông minh đó. Nên nếu máu bẩn, nhiều đường và cholesterol thì làm sao mà nào bạn thông tuệ được, đúng không? Từ nhỏ là nhà Tim hay bảo nhau á, là ăn nhiều quá là nó sẽ chen như thần kinh não. Cho nên là ăn ít thôi, đặc biệt là ăn lạc, bớt mặn, bớt ngọt đi. Sau này lớn lên thì Tim mới thấy rằng là hồi đó cha mẹ mình có một vài quan điểm thấy cũng đúng thật. Thật ra từ lúc mà Tim đọc quyển sách Ngủ ít được nhiều từ năm lớp 11 ấy, thì Tim đã bắt đầu cắt đường rất nhiều rồi. Thậm chí là đi đám cưới thì không uống nước ngọt luôn. Tim có một số người bạn gọi lại kỷ niệm là hồi trước gặp Tim hồi năm nhất đại học. Tim nói rằng là uống nước ngọt thì không thông minh. Nên những điều mà Tim nói với bạn ở đây hầu hết là Tim đã làm và áp dụng cách đây hơn 10 mấy năm rồi. Tóm lại, cái 20-80 để có thể thông minh hơn nhờ dinh dưỡng là cắt đường. Đây là 5 mẹo để bạn có thể cắt đường trong ngắn hạn nè. Một là uống nhiều nước, cơ thể bạn đôi khi bị nhầm lẫn và cảm giác đói và khát đó. Thứ hai là tập thể dục,
Việc tập giúp bạn giải phóng hormone endorphin, hạnh phúc, sung sướng. Nó sẽ thay cho được cái cảm giác endorphin mà thực phẩm mang lại cho bạn. Tất nhiên là tập vừa phải thôi chứ không phải tập nặng. Thứ ba là ăn nhiều chất xơ, nó sẽ làm giảm ham muốn đường của bạn. Thứ tư là bạn ăn nhiều đạm và chất béo, bởi vì năng lượng từ hai nguồn này thì nó sẽ bền vững và nó sẽ chảy đều hơn là đường nó giật lên và giật xuống nhanh. Thứ năm là những cái thực phẩm giàu omega 3 như là dầu cá, bởi vì nó có kích thích cái hệ thần kinh giống như là khi bạn ăn đường vậy. Còn trong dài hạn thì bạn phải huấn luyện cơ thể của bạn để có thể tiêu thụ năng lượng từ mỡ thay vì là đường. Ngoài đường công nghiệp thì đường trong thức ăn cũng cần được kiểm soát tốt, vì nó là cái 20-80 để giảm mỡ, chứ không phải là đếm mấy cái calo đâu. Ai cũng muốn giảm mỡ, nhưng chỉ biết ngồi ăn và đếm calo. Bạn có biết đó là khoa học cũ cũng từ năm 1800 mấy không? Rất ít người biết là nguồn calo và cái khả năng phân bổ của calo thì nó quan trọng hơn là lượng calo. Quy tắc quan trọng là bỏ vào miệng cái gì không quan trọng, mà quan trọng là hấp thụ vào máu của bạn. Trong một nghiên cứu thì người ta nạp vào 1000 calo mà có 90% nguồn gốc là tinh bột thì tăng 0,1 kg. Trong khi đó nếu mà cùng 1000 calo mà 90% là chất béo thì người ta giảm được 0,4 kg. Đó là chưa kể tính sẵn có của calo. Theo Gillies, nếu mà bạn ăn một cái củ cà rốt sống thì bạn tiêu thụ 6 calo, nhưng cùng cái quả đó bạn nấu chín thì bạn hấp thụ tới 31 calo. Vì thực phẩm chín thì dễ hấp thụ hơn nên cơ thể chiết xuất ra nhiều calo hơn với cùng một lượng và nguồn thức ăn. Bạn có để ý là trong và ngay sau khi ăn cơm thì bạn cao hứng và nhiều năng lượng hơn không? Nhưng sau đó tầm 15 phút, 30 phút thôi, bạn bắt đầu mệt mỏi và buồn ngủ, căng da bụng, trùng da mắt là vậy. Là vì cơ chế phân giải insulin tăng rất nhanh và hạ cũng rất nhanh của đường huyết, của glucose, của mức đường trong máu, đơn vị là mg trên 1 dl. Khi ta ăn thức ăn, đặc biệt là tinh bột, thì tuyến tụy tiết ra insulin để phân giải nó thành glucose, bơm vào máu, tạo ra năng lượng cho tất cả các tế bào sống. Vấn đề nè là insulin thường tiết ra bị trễ, nên là ngay khi ăn xong thì đường huyết tăng cao, nhưng mà insulin nó cũng là cái làm nó kéo rất thấp xuống, làm cho bạn mệt mỏi và buồn ngủ. Khi mà nó tăng đột biến quá cao như vậy thì người ta gọi là đột biến đường huyết. Ngoài việc làm bạn buồn ngủ và tụt năng lượng thì những nghiên cứu chỉ ra rằng là bạn nên hạn chế cái việc tăng đột biến đường huyết này, vì một là tiểu đường. Nếu mà insulin nó bị tiết ra quá nhiều nên nó sẽ giảm cái độ nhạy và nó dẫn đến tiểu đường loại 2. Thứ hai là dư mỡ. Insulin là hormone tích trữ năng lượng, nó tích trữ glucose thành mỡ, thậm chí là còn giam mỡ không cho chúng thoát ra, cho nên nhiều bạn ăn ít nhưng mà vẫn bị mỡ thừa là như vậy. Thứ ba là lão hóa. Glucose dư trong cơ thể thì nó sẽ bám dính vào những cái protein và làm cho nó mất cấu trúc và chức năng bản chất của nó. Nó giống như là bạn đi nấu chín một miếng thịt vậy, nó sẽ làm cơ thể bạn lão hóa nhanh hơn. Cho nên để kiểm soát tâm trí tập trung cao, tinh thần quân bình và chống chữa cho bệnh tật lâu dài thì hạn chế tối đa cái chuyện tiết insulin của cơ thể bằng cách là giữ mức đường huyết cân bằng, không tăng quá đột ngột, hoặc là tăng 1-2 lần một ngày tối đa thôi. Tăng đột ngột nghĩa là tăng hơn 100 mg trên 1 dl. Đo đường thì bạn có thể ra hiệu thuốc và sáng sớm để đo, hoặc là sau khi ăn. Đo một lần tầm 50k vậy thôi. Dưới đây là 6 tips giúp hạn chế cái chuyện mà glucose tăng đột ngột. So với cách ăn thông thường thì nếu bạn áp dụng đầy đủ tất cả 6 điều này thì nó có thể giảm được tới 75 đỉnh lượng đường trong máu. Đầu tiên là ăn chậm nhai kỹ, chánh niệm khi ăn uống. Cố gắng là ăn ít nhất là nửa tiếng cho buổi trưa và buổi tối. Ăn chậm làm cảm giác no nó sẽ lâu hơn. Và ăn chậm thì ruột mình nó cần ít năng lượng hơn để tiêu hóa. Cho nên theo sách nhân tố enzyme thì nó giúp cho mình khỏe mạnh và sống thọ hơn. Một ví dụ là anh Matt, một trong những thành viên sáng lập của nền tảng blog WordPress, chỉ cần làm một việc thôi là thay đổi thói quen nhai 20 lần, giúp anh ấy có thể giảm được gần 10 kg. Cái vấn đề không phải là 20 lần mà là cái sự tự nhận thức giúp cho bạn có thể ăn chậm và nhai kỹ hơn. Thứ hai là ăn nhiều hơn protein và chất xơ, bởi vì chúng giúp cho bạn no lâu hơn, ít tiết insulin hơn và làm giảm cảm giác thèm đường, thèm ăn hơn. Theo chế độ ăn slow carb thì cái 20-80 để giảm cân là nạp 30g đạm trong 30 phút đầu của buổi sáng. Thứ ba là ăn bữa sáng nhẹ và ít ngọt. Tim nhớ ở lúc mà bên Ý, cái bữa cuối cùng trước khi về Việt Nam thì Tim có nói một cái bữa ăn spaghetti buổi sáng và mời bạn cùng phòng ăn. Bọn nó cảm ơn nhưng mà không chịu ăn, bởi vì nó kêu là bên đây không bao giờ ăn cái kiểu ăn mặn như vậy. Vì sao? Vì người châu Âu rất là thích ăn sáng ngọt. Tim ở nửa năm trời mà vẫn không quen được cái việc ăn ngọt này. Và thật sự là theo khoa học thì nó cũng không có tốt, vì buổi sáng bụng rỗng thì rất là nhạy để tiết insulin. Cho nên buổi sáng thì bạn cố gắng tránh đồ ngọt như là bánh ngọt, ngũ cốc hay là yến mạch, bởi vì yến mạch pha thì toàn là đường xí lúp không, thậm chí là không ăn trái cây vào buổi sáng luôn. Thay vào đó là ăn rau và những chất đạm và chất béo tốt như là trứng, bơ đậu phộng,
Nếu bạn đi học và lao động nặng á, thì có thể ăn tinh bột cho khỏi đói, nhưng mà ăn vừa phải thôi. Tim thường ăn sáng là bằng 2-3 lát sandwich, 2 cái trứng ốp la hoặc là luộc cũng được, rồi vài quả cà chua hoặc là dưa leo, được thì thêm 1 lát phô mai và 1 cốc sữa nữa. Thứ tư là dùng những thức ăn tinh bột hấp thụ chậm, có cái lượng glycemic index nhỏ hơn, nghĩa là cùng với một lượng calo chẳng hạn như là khoai thì nó sẽ làm tăng cái lượng đường huyết trong bạn chậm hơn. Cho nên hãy cố gắng thay cơm trắng bằng đậu hoặc là ít nhất là gạo lứt. Nói không ngoa thì ăn đậu thì bạn ăn bao nhiêu cũng được hết á, vì cơ thể hấp thụ chậm, phân bổ cái dải năng lượng nó dài ra, nó không tăng quá cao thì cũng không giảm quá thấp, mà nó tăng chậm nên nó sẽ không có tiết insulin, nên có thể nạp nhiều calo từ đậu nhưng mà nó vẫn không tăng cân, thậm chí là giảm luôn, và đó là nguyên lý gốc của phương pháp giảm cân slow carb. Thứ năm là ăn đồ ăn trong một bữa ăn theo đúng thứ tự, rau củ tới chất béo, chất đạm và rồi mới tới tinh bột. Vì khi bạn ăn rau, cái chất xơ trong rau nó sẽ tạo ra một cái lớp màng ở trong ruột non của bạn, làm giảm hấp thụ lượng glucose một cách đáng kể. Do đó nó sẽ giảm được cái mức độ cũng như là cái cao điểm của cái việc đường tăng trong máu. Thứ sáu, người Trung Hoa có câu là sau khi ăn bước 100 bước, sống 100 tuổi. Nếu mà lười không đi ra khỏi nhà được thì bạn có thể squat chậm chứ không để sốc mụn ha. Squat thì bạn dùng cái cơ đùi trong là một cái cơ hấp thụ glucose rất là tốt. Sau khi cắt đường và điều độ glucose, tiếp theo là ăn đúng chứ không phải là ăn ít hơn. Vì ăn ít hơn thì rất là khó duy trì, vì 95% hormone serotonin, hormone sung sướng là được sản xuất ra ở ruột. Nên kiểm soát lại cách ăn và ăn cái gì chứ không phải là ăn ít đi. Tim đã thử ăn các chế độ ăn khác nhau như là paleo hay là keto, slow carb, low carb. Tim cũng đã sống với nền văn hóa ẩm thực Á lẫn Âu, lẫn ăn chay và ăn theo ngũ hành, cũng như là có những thời điểm là cắt lượng tinh bột xuống hơn 90% rồi. Tim đam mê nên là nghiên cứu rất là nhiều về chủ đề sức khỏe, ăn uống và tự thử nghiệm rất là nhiều những cái phương pháp và chế độ khác nhau để rút kết cho được những cái thứ tối ưu nhất, an toàn nhất cho mình để làm việc khỏe mạnh, sống lâu và vui vẻ hơn. Cho nên nếu mà nói về chế độ ăn dinh dưỡng của tim thì nó có 3 quy tắc 20-80 này. Một, quan trọng nhất là cái gì càng tươi thì nên ưu tiên, cái gì càng được chế biến công nghiệp thì càng bớt đi. Không gì gây ung thư nhanh bằng thịt công nghiệp. Ăn nhiều rau, đậu có nguồn gốc thực phẩm toàn phần vì nó có tần số năng lượng cao hơn. Số 2 là ăn lạc, bớt ngọt, bớt mặn, bớt những cái gia vị công nghiệp như là mayonnaise hoặc là tương, vì nó không ngọt nhưng cực kỳ là nhiều calo và đường. Còn bột ngọt thì thôi, miếng vàng rồi nha. We are all flavor addicts mà. Cố gắng là thay thế bằng gia vị tự nhiên như là tiêu hay là bột ớt nha. Số 3 là uống nhiều nước, trên dưới 3 lít nước mỗi ngày. Uống thường xuyên và liên tục, đặc biệt là khi bạn đang tập trung làm việc sâu hoặc là chơi thể thao. Đủ nước giúp não tập trung và tư duy rõ ràng hơn, vì 75% trọng lượng não là nước mà. Nhiều bạn cứ nói là sợ uống nước nhiều rồi hại thận, rồi hại tim, không biết là có bị bias, thiên kiến bởi những cái khoa học của một thế kỷ trước hay không. Câu hỏi cơ bản của tư duy phản biện là bao nhiêu là tối ưu. Theo phương trình Capin, bạn cần uống 20ml trên 1 kg cân nặng sau 20 phút tập trung học tập làm việc hoặc là chơi thể thao. Ví dụ tim nặng 72 kg thì tim nên uống là khoảng 140ml nước sau mỗi 20 phút. Nên tổng ra 1 giờ uống đâu đó là tầm 0,4 lít nước. Nên bạn nhân nó 8 giờ tập trung liên tục thì có phải là hơn 3 lít rồi chưa? Chưa kể là những cái lúc khác nữa. Tất nhiên là bạn hấp thụ nước qua thực phẩm hàng ngày nữa. Cho nên nếu mà bạn vận động nhiều để thông minh nữa thì chắc chắn rằng ít nhất là 3 lít nước cho nam đó. Nếu bạn là nữ khoảng 50 kg đi thì bạn nhân ra coi có phải là tối thiểu là 2,5 lít nước mỗi ngày từ nước lọc không? Nhiều người dư cân mà thiếu chất, ăn nhiều calo từ tinh bột, đặc biệt những nguồn calo rỗng như là nước ngọt hay là bắp rang. Cho nên để học tập và làm việc hiệu suất cao thì cần ăn uống đa dạng, đủ chất, đủ liều, cân bằng âm dương. Bên cạnh việc cắt đường là cái 20-80 tệ thì ưu tiên những cái siêu thực phẩm 20-80 tốt. Cụ thể là 5 điều sau. 1. Ăn nhiều rau đậu thay cho tinh bột, chất xơ và chất chống oxy hóa thì làm cho não đỡ bị lão hóa và trầm cảm. Các vitamin, đặc biệt là vitamin B, rất là tốt cho não bộ phát triển. Thực phẩm 20-80 siêu thực phẩm là các loại rau họ cải như là rau chân vịt, súp lơ xanh hoặc là rau cải xoăn. Số 2, tránh chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa, có rất nhiều ở trong fast food và những cái processed food. Giống như cà rốt chín và cà rốt sống thì mỡ cũng có mỡ this mà mỡ that, đúng không? Số 3, chất béo tốt nhất là omega 3, đặc biệt là DHA. Những người có mức DHA cao hơn trong máu thì thường là có cái bài kiểm tra nhận thức tốt hơn và có khối lượng não lớn hơn. Omega 3 thì có rất nhiều ở trong mỡ cá, dầu ô liu và quả bơ.
Còn nó rộng ra hơn thì chất béo thực vật thì thường là an toàn và tốt hơn là chất béo động vật. Như Tim thì thi thoảng bỏ hạt chia vào làm sinh tố ở nhà uống vì nó có nhiều chất omega 3 đó. Thứ tư là ăn những cái thực phẩm giàu chất chống oxy hóa như là quả Việt Quất hay là dâu tằm, ở Việt Nam mình có nhiều nè. Thứ năm là đa dạng nguồn đạm từ động vật như bò và cá, và từ thực vật như là đậu ve, đậu phộng hoặc là rau muống. Vì protein cung cấp nguyên liệu để xây dựng tế bào não cũng như là chất dẫn truyền thần kinh. Bạn muốn vận động cho thông minh thì cũng cần phải có nguyên liệu để xây dựng tế bào não, đúng không? Tùy vào tỷ lệ cơ của cơ thể mà bạn nên nạp từ 1 đến 1.5 gram đạm cho 1 kg cơ thể của bạn. Chẳng hạn như Tim 70 kg thì Tim nạp nên từ 70 tới 100 gram đạm mỗi ngày, tương đương tới khoảng 3 tới 4 lạng thịt, cá, trứng sữa gì đó. Nếu bạn có ăn chay thì cố gắng ăn mặn 1 tuần 1 lần vì lý do sức khỏe lâu dài, vì B12 và rất nhiều các axit béo khác chỉ có trong động vật. Nếu bạn ăn bữa nào lớn thì cố gắng chia cái dĩa ăn của mình thành 3 phần bằng nhau, là một phần là đạm, một phần là hạt và đậu và một phần là tinh bột. Thực đơn mỗi tuần giống nhau cũng được nhưng các ngày trong tuần thì khác nhau. Cả Gile và Chelsea đều đồng tình quan điểm là trái cây thì nên ăn hơn là uống, vì khi ăn á, mình tiêu hóa cái chất xơ, nó sẽ làm chậm cái quá trình hấp thụ đường. Uống nước ép thì cái lượng đường tương đương với lại uống nước ngọt luôn á, mà nước ép trái cây đóng hộp á, thì lại càng nhiều đường hơn. Giống như ketchup, tương cà, đôi khi ta không thấy ngọt nhưng mà nó cực kỳ là nhiều đường. Đó là lý do tại sao mà Warren Buffett đầu tư vào một công ty ketchup Mỹ. Ông nói là người Mỹ không thể thay đổi thói quen ăn ketchup được, nên ông đầu tư vào công ty này. Bạn thấy không, người ta bỏ đường vào cho bạn nghiện, rồi thêm cái vị chua cho bạn thấy bớt ngọt để bạn bớt cảnh giác. Quay trở lại trái cây thì chúng ta ăn trái cây nhiều, đặc biệt là những trái cây mà bố mẹ mình hay gọi là trái cây nóng á, thì nó không tốt vì nó rất là nhiều đường fructose, dễ chuyển đổi thành đường glycerol phosphate hơn bất kỳ tinh bột nào khác. Và chất này dễ biến đổi thành triglycerides trong gan, gián tiếp tích mỡ. Tóm lại là trái cây vẫn đỡ hơn nhưng vẫn nhiều đường nha. Trong khi đó nếu mà xét về một lượng ăn vào thì rau nhiều vitamin và khoáng chất hơn mà lại rẻ hơn. Vậy đỡ nhức đầu thì cái đơn giản là bạn ăn rau và đậu thì tốt hơn là trái cây và đã rẻ hơn nữa. Còn nếu muốn ăn tráng miệng thì bạn hãy ăn sữa chua vì vừa rẻ hơn mà vừa tốt hơn. Tiếp thì nói rõ ở phần 7 nha. Đậu là 20-80 nhưng mà ăn nhiều thì ngán và mất công nấu. Cho nên đối với Tim á, uống sữa đậu là cái 20-80 để đủ chất dinh dưỡng và với cái ngân sách tiết kiệm. Hồi đại học thì Tim hay ở trọ ở gần chỗ Bách Khoa quận 10 Sài Gòn. Thì sáng nào ăn sáng xong Tim cũng đi mua một cái chai sữa đậu. Lúc thì sữa đậu đen, đậu nành. Có nhiều người nói là uống sữa đậu nành á, thì không tốt cho sinh lý nam giới bởi vì nó có estrogen. Nếu mà lập luận như vậy thì giống như là các bạn nữ đi tập thể dục thì nó tiết ra cái hormone testosterone thì nó sẽ nam tính hơn. Không nha, các bạn nam có đồng ý với Tim là các bạn nữ mà tập thể dục á, thì càng đổ mồ hôi nhiều thì càng quyến rũ không? Nói thật với bạn là từ nhỏ tới giờ Tim rất thích uống đậu nành. Từ hồi mẫu giáo là mẹ Tim hay mua sữa đậu nành của bạn hàng xóm cho Tim uống. Mà tới bây giờ Tim vẫn giữ thói quen là uống 1 tới 2 lần một tuần. Bạn có biết thì ngoài trứng thì đậu nành là siêu thực phẩm cho não vì nó có rất nhiều lecithin và B9 không? Tất nhiên là uống sữa đậu nành nấu tươi ở những cái chỗ bán đậu phụ á, chứ không phải là đậu nành đóng hộp nha. Thực sự mà phải uống nhiều mà phải sợ á, thì nên sợ sữa động vật công nghiệp hơn là sữa đậu nành, cả nam lẫn nữ luôn. Nó có một vài cái tác dụng phụ, đặc biệt là khi mà ta đã trưởng thành. Tim biết bạn rất bận đi học và đi làm, nên phần này Tim sẽ nói về cái cách tâm lý và tư duy để ứng dụng những cái phần dinh dưỡng vào đời sống xã hội hiện đại nè. Lúc đi du học bên Ý về, hệ ăn đồ Việt Nam thì xin lỗi là Tim cứ bị tiêu chảy không mà đi qua nhà bạn ăn nhà cơm nhà bạn nấu thì vẫn bị. 1-2 tháng sau thì Tim bình thường lại, chứng tỏ là vệ sinh an toàn thực phẩm ở bên Ý và Việt Nam nó hơi khác nhau một chút xíu. Và giai đoạn 2-3 năm nay thì Tim thường là ăn ở nhà, bởi vì cứ đi ra ăn ngoài 3 tiệm là Tim 1 tiệm sẽ đi về đã bụng liền. Việt Nam mình ung thư nhiều thì có lý do chứ đúng không? Nhưng mà người ta bảo là bụng Tim không tốt. Thì bụng Tim không có tốt thiệt, vì cái bụng Tim nó báo cho Tim biết là ăn chỗ nào là không tốt. Nên Tim rất quý cái bụng của mình, rất quý sức khỏe và cái hệ miễn dịch của mình. Cho nên Tim prefer là ăn ở nhà chứ không có đi ăn ngoài, không có tự hủy hoại sức khỏe của mình như vậy nữa. Đó là chưa kể ăn ngoài người ta bỏ bột ngọt nhiều thì làm giảm chức năng não rất là đáng kể nữa nha. Mà thật sự ở ngoài mà người ta không bỏ bột ngọt thì bạn không có muốn ăn ngoài đâu. Mà ăn ở nhà, ý Tim ở đây là nấu ăn đó nha, chứ không phải đặt GrabFood về đâu. Mà một phần mua đồ ăn về thì bạn ăn luôn cả những cái hạt vi nhựa trong bịch ni lông và cái hộp đồ ăn nhựa đó. Cho nên mình nên nấu ăn vì mình có thể chủ động thiết kế được bữa ăn dinh dưỡng làm sao đó để mà tối ưu về mặt chi phí, body lẫn sức khỏe của mình nữa. Tất nhiên nấu ăn thì mất thời gian, và đây là 6 mẹo để tiết kiệm thời gian nè. 1. Chọn những món dễ nấu và nấu nhanh như là salad gà, như là súp rau củ và khoai lang chấm muối mè. Cái món này thì rẻ nhưng rất là dinh dưỡng. Thứ hai, ở chung với ai đó và thay phiên nhau nấu nướng.
Thứ ba là batching lại, gom lại cuối tuần đi siêu thị và nấu ăn món mặn một lần. Trong tuần thì nấu món xào và nấu món canh thôi. Nấu một bữa ăn 2 bữa. Hãy bắt chước các bạn du học sinh. Thứ tư là nhờ người thân nấu, ship vào trong Sài Gòn và Hà Nội của bạn và ăn dần. Thứ năm là thuê hoặc là nhờ người đi chợ hộ và thậm chí là thuê nấu ăn hộ luôn. Nhờ những dịch vụ như là Bitaski, hoặc là bạn ở trọ với chủ nhà thì nhờ họ nấu thêm một phần ăn cho bạn và bạn trả tiền thêm cái phần đó. Họ nấu ăn cho chính họ thì an toàn hơn ở ngoài rất là nhiều, đúng không? Thứ sáu là dùng những cái hộp đựng thực phẩm bằng thủy tinh để bạn pack vào và đưa lên cơ quan hoặc trường học của bạn để ăn. Tính ra trung bình một bữa ăn ở Sài Gòn thì đâu đó tầm 40 tới 50 ngàn cho một phần, cũng bằng ăn ngoài thôi, nhưng mà nó gấp đôi lượng dinh dưỡng. Như trong video 20/80, Tim có nói là với cùng một nỗ lực thì thời điểm nó ảnh hưởng nhiều tới kết quả. Ví dụ uống cà phê ngay khi thức dậy thì không tốt lắm, nhưng bạn đợi khoảng tầm 1 tiếng sau khi mà bạn chạy bộ, ăn sáng, tắm lạnh về rồi thì bạn uống cà phê, lúc đó là cái hiệu quả cortisol nó tăng tối ưu, giúp cho bạn tập trung làm việc thật sự. Tương tự thì bạn ăn sáng trong vòng 1 tiếng ngay khi thức dậy, hoặc tốt nhất là nửa tiếng thì là tối ưu. Ưu tiên ăn đạm và chất xơ. Thường buổi sáng Tim ăn 2 tới 3 cái sandwich, 2 quả trứng và được thì thêm một cái lát phô mai hoặc là một cốc sữa nữa. Ngán thì Tim thay bằng bơ đậu phộng hoặc là cái phần gà hoặc là thịt nấu từ tối hôm qua để tôi lại hâm lại ăn. Đặc biệt là ăn ít tinh bột, vì tinh bột ăn thì mất thời gian, làm mình dễ buồn ngủ, giảm năng suất làm việc và học tập buổi sáng, cái thời điểm tối ưu nhất. Và bạn nhớ là đừng có ăn tối trễ như người châu Âu, chẳng hạn như là người Barcelona thì 10 giờ mới bắt đầu đi ăn đấy, vì nó khó ngủ sâu. Nếu mà bạn 11 giờ ngủ thì tầm 7-8 giờ đã kết thúc ăn là được. Trường hợp là bạn bắt buộc phải ăn ngoài thì sao? Chẳng hạn như là ở ký túc xá không nấu ăn được, hoặc là bạn đi làm từ sáng đến tối luôn. Hồi đó thì Tim có những trường hợp không nấu ăn được, thì đây là 4 cái tips của Tim. Ăn ngoài Tim mua thêm phần rau, canh cải hoặc canh chua. Ăn quen chỗ nào thì xin họ thêm món rau xào là được, nếu Bắc một xíu là ok mà. Thứ hai là ăn buổi tối nhiều cơm, để buổi trưa và buổi sáng thì ăn ít cơm lại. Thứ ba là ưu tiên những món rau và đậu, ưu tiên món luộc xào hơn là chiên và nướng. Thứ bốn, đặt breakfast về nhà ăn thì xào thêm cái món rau hoặc là nói món canh gì đó ăn thêm. Ưu tiên uống sinh tố hơn là nước ép, vì mình hấp thụ ít đường hơn. Ăn vặt thì thường không tốt, vì nó có rất nhiều calo rỗng và nhiều muối đường. Đây là 4 mẹo để bạn có thể ít ăn vặt hơn, ứng dụng tâm lý học từ cái video thói quen của Tim nè. Một là ăn trưa và sáng có nhiều đạm và chất xơ để mình bớt thèm ăn. Thứ hai là đặt những cái thực phẩm vô hại dễ thấy trong tủ lạnh như là snacks, rau củ. Thứ ba là đặt một cái bình nước lớn ở trên bàn làm việc để bạn thích uống nước, bạn nhớ uống nước hơn, uống nhiều thì đỡ đói. Thứ tư là được thì chọn ra một ngày trong tuần để ăn toàn thức ăn unhealthy thôi. Bánh ngọt, trà sữa, cà phê, nước ngọt gì cũng được. Và cuối ngày đó thì phải ăn hết, uống hết hoặc là đổ hết, để các ngày trong tuần là bạn kỷ luật không đụng tới đó nữa. Còn cái thứ năm nữa là nếu mà bạn đi uống cà phê với bạn bè vào chiều tối thì hạn chế uống trà sữa, nước ngọt, đặc biệt là cà phê. Vì cà phê nó còn tồn đọng cơ thể tới 8 đến 10 tiếng, làm bạn khó ngủ sâu vào buổi tối. Bạn ưu tiên uống sinh tố hơn là nước ép, vì nó ít hấp thụ đường fructose hơn. Được thì dặn họ bằng ít đường nữa nha. Tim chắc chắn nhiều người xem video này thì không đồng tình quan điểm này, nhưng mà bác sĩ tốt nhất là chính mình. Hippocrates từng nói, hãy để thức ăn làm liều thuốc của bạn, vì phòng bệnh luôn tốt hơn và rẻ hơn chữa bệnh. Tim tự nhận mình là một người lạc quan, tích cực, yêu đời, nhưng Tim tôn trọng sự thật. Nếu bạn là người mở bệnh viện thì bạn muốn người ta phòng bệnh hay chữa bệnh, vì sự an toàn của bản thân, nên Tim xin phép nó giỡn ấp mở cho vui thôi. Mong là bạn hiểu được cái sự chân thành này. Rất nhiều điều mà Tim không tiện nói ra ở đây, nhưng bạn hãy nhớ câu nói của Đức Phật, hãy tự cứu mình. Tim mong là mỗi người có cái tư duy phản biện, hiểu biết đủ sâu về não bộ và sức khỏe của mình. Chứ nhiều người chỉ biết sơ sơ ở bề mặt thôi, chứ không có biết đủ sâu, thà không biết luôn. Chỉ biết dở ương thì dễ sinh ảo tưởng lắm. 2 cuốn sách bạn nên đọc là Bad Science và How to Lie with Statistics. Một trong 3 giá trị cốt lõi sống của Tim là healthy. Từ hồi nhỏ là Tim cực kỳ đam mê đọc sách về khoa học và sức khỏe. Tim luôn trang bị hiểu biết cho mình để tự bảo vệ mình và những người thân yêu. Tất nhiên, tất cả nội dung video này là quan điểm cá nhân. Bạn cân nhắc kỹ trước khi áp dụng bất kỳ điều gì ở đây. Nếu cần thì hãy tham khảo ý kiến thêm của bác sĩ uy tín của bạn. Cái 20/80 để bạn tự bảo vệ bản thân, để có cái nền tảng của sức khỏe lâu dài, là hiểu về cơ chế của hệ miễn dịch. Nó là cái thứ tuyệt vời nhất mà tạo hóa đã ban tặng cho mỗi người chúng ta. Cái gì tăng hệ miễn dịch thì là vaccine 20/80. Một hành động nhỏ xíu, dù tăng hay là giảm cái hệ miễn dịch của bạn, thì nó giống như là cái việc tích lũy ngân hàng tăng hay là giảm vậy. Bệnh tật dù nhỏ như cảm lạnh hay là to như ung thư thì bản chất đều là do hệ miễn dịch của bạn không đủ chống chọi với nó. Nghiên cứu của Đại học Harvard năm 2020 chỉ ra rằng hơn 70% hệ miễn dịch của chúng ta nằm trong đường ruột.
Nên Tim Spector nói rằng bằng cách nuôi dưỡng cái hệ vi sinh đường ruột đa dạng, phong phú và khỏe mạnh thì ta sẽ có một cái hệ miễn dịch vững mạnh, nội tiết tố cân bằng, giảm dấu hiệu viêm và cái tinh thần nó quân bình hơn. Ông nói trong lĩnh vực sức khỏe, chúng ta dễ rơi vào cái bẫy là nghĩ rằng viên thuốc này hoặc là cái bài tập kia sẽ làm cho ta khỏi bệnh, nhưng không ai có thể cứu cái bệnh của mình bằng chính bản thân mình. Hãy nhìn cơ thể như là một cái tổ chức tự chữa lành, nó luôn giữ cho bạn ở trạng thái tốt nhất. Nếu bạn cảm thấy không khỏe thì chắc chắn có cái thứ gì đó nó đang can thiệp và ngăn cản sức khỏe của bên trong bạn, làm cho bạn không tự chữa lành được. Ông khuyên rằng để cải thiện sức khỏe đường ruột thì ngoài việc cắt giảm những sản phẩm chế biến nhiều thì cần ăn đa dạng thực phẩm có nguồn gốc thực vật toàn phần và những cái sản phẩm lên men. Theo sách For Our Body và Huberman thì chúng ta nên ăn 1 tới 2 khẩu phần thực phẩm lên men mỗi ngày. Chẳng hạn như là Tim thường là ăn 1 hũ sữa chua ít đường ngọt không đường ngay sau mỗi bữa ăn trưa và tối. When it comes to medicine and nutrition, subtract before end. Bớt uống thuốc nghe có vẻ hơi phản khoa học phải không bạn? Tim được thừa hưởng cái nguyên lý này từ bố, là từ nhỏ tới giờ đi ra tiệm thuốc tây á, là không bao giờ mua thuốc theo liều hết. Chứ không á, bình thường là người ta sẽ dí cho bạn một cái bọc thuốc mà thường là có kháng sinh, trong khi các bạn bị bệnh cảm hay là viêm họng gì thôi mà. Và Tim thành thật mà nói thì bạn càng uống nhiều thuốc, đặc biệt là kháng sinh á, thì bạn càng bị lờn với thuốc, bị kháng với thuốc. Nghĩa là sau này bạn càng lớn lên thì thuốc càng ít tác dụng với bạn, và đặc biệt khi bạn bệnh nặng á, thì uống kháng sinh nó sẽ không có tác dụng nhiều nữa. Cho nên á, là Tim thường bị gì thì ra Pharmacity mua đúng cái loại thuốc đó thôi, mua 1 tới 2 loại thuốc, 2 tới 3 ngày uống, còn bị nhiều á, thì mới mua tiếp. Bị cảm thì uống 1 tới 2 viên Efferalgan có hoạt chất Paracetamol 500mg là đủ. Đặc biệt là khi mà Tim đi khám những cái bệnh nặng thì Tim luôn rà soát cái danh sách thuốc đó và hỏi bác sĩ cặn kẽ là mỗi loại thuốc có chức năng gì để yêu cầu loại bỏ ra nếu không cần thiết. Thậm chí nếu mà bệnh nhẹ thì Tim không uống thuốc luôn và năng vận động, tăng nghỉ ngơi. Vì cậu của Tim bên Mỹ nói rằng là bên này mà bệnh nhẹ thì chạy bộ cho hết bệnh. Năm ngoái Tim đi ăn sáng, Tim ăn trúng một tô mì bò kho gì đó bị ôi thiêu và Tim bị thương hàn cả tuần. Tim vô bệnh viện khám, bác sĩ kê đơn cho Tim 14 ngày kháng sinh, rồi dặn nó là uống hết, đi vô khám để cho thêm thuốc tiếp. Tim rất sợ nên là Tim không có mua thuốc ở bệnh viện mà Tim tự đi ra ngoài tiệm thuốc tây mua 10 ngày thuốc thôi. Tất nhiên là Tim chọn loại thuốc kháng sinh ngoại là của Aegis hay là Sanofi gì đó, và Tim nhớ là Tim uống 7-8 ngày thôi là nó đỡ nhiều rồi, là Tim ngừng, Tim không uống nữa vì cũng đủ số ngày của kháng sinh rồi. Đức Phật bảo rồi, hãy tự cứu mình, cái sức khỏe của mình, cái mạng mình thì mình tự lo. Nhiều bạn chắc chắn không đồng tình với cái quan niệm uống thuốc này của Tim, tùy bạn thôi, có thể Tim sai mà. Còn uống vitamin hay là thực phẩm chức năng thì sao? Theo sách For Our Body, tất cả những thứ đưa vào cơ thể bạn mà không phải thức ăn mà đã có cái chức năng gì đó thì tất cả đều là thuốc. Tên gọi có hiệu ứng làm tăng sự thèm muốn của bạn mà. Thậm chí nó có thể làm cho mình ỷ lại coi nó là đường tắt, bỏ qua chế độ ăn đa dạng và cân bằng. Và quan trọng nhất là nó làm cho mình dễ bị một cái lầm tưởng, ví dụ như là ăn gì bổ nấy. Nhìn vào một chai nước ngọt thấy có ghi là vitamin A thì mình nghĩ uống chai nước ngọt này là sáng mắt ra. Trong y học có câu thuốc bổ cũng là thuốc độc, quan trọng là liều lượng. Giống như ăn uống, bạn hấp thụ được bao nhiêu vào máu thì mới là quan trọng. Cơ thể không hấp thụ được thì lãng phí đã đành, mà nó còn tích độc những cái phần dư ra. Chẳng hạn như là uống canxi mà không đủ nắng thì nó sẽ dư canxi tích độc ra đó. Rất nhiều tác dụng phụ mà trong những cái thực phẩm nó không ghi cho bạn rõ đâu. Cho nên bạn tư duy 20-80, tư duy vừa đủ là cực kỳ quan trọng. Tim thì cơ bản là né những cái loại vitamin tổng hợp ra, bởi vì nó làm cho mình dư cái này mà thiếu cái kia. Tim bị cái gì, còn cái gì thì uống cái đó. Ví dụ như trời nóng quá thì uống nửa viên vitamin C, stress quá thì uống thêm dầu cá có omega 3. Trong sách The Reset Factor, bác sĩ Mindy cũng chỉ ra rằng là những thứ mà ta bôi lên da thì nó cũng có chức năng giống như khi ăn vậy, nó sẽ đi vào trong máu và thận. Cô ấy nói da là một cơ quan có chức năng thở, dù nó hấp thụ ít hơn là ăn vô bụng, nhưng mà có một quy tắc là bạn không ăn cái gì thì cũng hạn chế bôi lên da cái đó. Cho nên các bạn nữ hãy cố gắng là đọc kỹ những cái thành phần bôi lên da của bạn nha. Có một cái trick thế này là khi bạn đọc những cái nhãn dinh dưỡng ở sau những cái thực phẩm hoặc là thuốc bôi thì hãy đọc cái đơn vị của nó. Ví dụ là một chai nước ngọt nửa lít đi, bạn thấy cái nhãn dinh dưỡng nó ghi là bao nhiêu đường, bao nhiêu calo, bao nhiêu chất béo trong một khẩu phần, mà một khẩu phần họ quy định là 100ml. Bạn nghĩ là mình uống cái này thì tầm 80 calo thôi nên là bạn quyết định mua uống, nhưng bạn quên quy đổi ra nửa lít là phải nhân 5 lên là 400 calo, tương đương với 1 chén cơm của bạn ăn. Cho nên hãy xem kỹ đơn vị nha.
Bạn có biết stress thực sự làm não bị teo lại và làm giảm hệ miễn dịch không? Làm dùng tính dục làm bạn bớt thông minh không? Đông y gọi là bế tinh để minh triết là vậy. Cơ thể, trí tuệ và tinh thần là cái tam giác hoạt động tương hỗ rất chặt chẽ, tâm bình, khí hòa. Muốn thông minh thì phải sống khỏe, sống vui và lành mạnh. Phải chăm sóc tinh thần. Xã hội hiện đại luôn muốn bạn hoặc sản xuất hoặc tiêu thụ càng nhiều càng tốt về mặt thức ăn lẫn thông tin, cho nên mọi thứ trong xã hội càng ngày càng tiện lợi và dễ dàng hơn bất cứ lúc nào. Tim đã biết và thực hành lối sống tối giản từ năm 18 tuổi sau khi nhận ra được nguyên lý 20-80. Nó ứng dụng không chỉ trong học tập và làm việc mà còn là sức khỏe và sự hạnh phúc nữa. Mà Tim nói thật, cái 20-80 làm cho ta bớt hạnh phúc là sống ngược với bản năng và tự nhiên. Nghịch thiên thì dễ vong, triết lý của lão tử là vậy. Tất nhiên, vừa thuận theo tự nhiên, vừa theo Darwin là phải thích nghi với cái cơ chế xã hội hiện đại phát triển nữa thì mới sinh tồn được, đúng không? Nên Tim rất thích cái văn hóa truyền thống của người Amish của Mỹ, vừa cập nhật công nghệ một mức độ vừa phải và sẵn sàng từ chối những cái tiện nghi không cần thiết như là điện thoại, vừa giữ nét truyền thống đặc sắc của họ như đi xe ngựa thay vì ô tô. Dưới đây là 5 quy tắc thuận tự nhiên của Tim. Thứ nhất là ưu tiên mua thực phẩm từ những cái nguồn gốc mà mình tin tưởng, như là mua rau cải từ đứa bạn thân hoặc là mua gà vườn từ nhà của ông chú luôn. Ưu tiên thực phẩm theo mùa, bỏ ít gia vị công nghiệp và thay bằng gia vị tự nhiên. Thứ hai là không có lướt social, đặc biệt là trên điện thoại và đặc biệt là khi đang nằm ngủ, vì lướt nhiều là mình liệt não, ngủ trễ, dậy trễ và không có khả năng tập trung được. Chưa kể là đứng lướt điện thoại thì làm cho mình bị gãy cái sống lưng, là cái thứ quan trọng làm cho mình tự tin để gặp gỡ người khác. Thứ ba là không để điện thoại trong phòng ngủ, mà nếu có để thì để bằng chế độ máy bay, vì sóng điện thoại làm ảnh hưởng xấu đến cái tủy sống và cái tế bào thần kinh của mình. Đặc biệt đối với nam giới thì cái việc bỏ điện thoại trong túi nó làm ảnh hưởng tới cái số lượng lẫn chất lượng tinh trùng, vì tinh trùng rất là nhạy cảm với nhiệt của điện thoại lẫn cái sóng điện từ của nó. Thứ tư là thiết lập không gian làm việc, công tác học. Tim mua một cái màn hình 27 inch và có một cái tay on để có thể thay đổi cái góc nhìn của mình, của góc gập của cơ cổ và lưng để mình giãn cơ ra một cách thường xuyên, tránh ngồi lâu 30-45 phút là đứng dậy và hít thở, stretching như Tim đã nói ở phần trước. Thứ năm là cái gì dùng giấy, dùng analog thì ưu tiên hơn là điện thoại máy tính là digital. Ví dụ đọc sách giấy hơn là đọc ebook, nghe podcast và video trong khi chạy bộ thì ưu tiên hơn là xem bằng mắt ở trên điện thoại hoặc là máy tính. Chạy bộ thì ưu tiên chạy bộ ngoài trời để ngắm cây xanh và là chạy bộ dưới biển để có thuận tự nhiên hơn là chạy trong máy chạy bộ trong phòng gym. Bạn có thể xem 2 video podcast về Best Habit và Bad Habit của Tim nha. Interception là nhánh khoa học nghiên cứu cái việc dùng cơ thể để kiểm soát tâm trí và cảm xúc của mình. Ví dụ cơ bản là hít thở và thư giãn mắt. Khi thở ra chậm chậm thì bạn làm giảm nhịp tim của mình và làm bình tĩnh tâm trí lại. Tim đặc biệt dùng cái này khi mà Tim đang còn chạy marathon rất mệt hoặc là chơi cầu lông để có thể dai sức hơn. Và đó cũng là nguyên lý tại sao mình thiền thì mình bình an hơn vậy. Trước khi ngủ thì Tim tập thở ra chậm để tâm trí bình an và dễ vào giấc hơn. Ngược lại, nếu mà hít thở sâu và mạnh mà khi thở ra thì thở ra ngắn hoặc là không mạnh bằng thì mình sẽ làm nhịp tim tăng lên, gián tiếp làm não mình nó tập trung hơn và tăng sự chú ý hơn. Tim hay dùng cái mẹo này để bắt đầu một cái bài thi nào đó để tập trung hơn đó. Ví dụ ha là thư giãn mắt. Khi mà bạn căng thẳng hoặc là tập trung cao độ thì thường là cái tầm nhìn của mình nó bị thu hẹp lại. Cho nên nếu muốn thư giãn và giảm căng thẳng thì mình nên mở rộng tầm nhìn của mắt mình ra. Cố gắng nhìn càng nhiều cái không gian xung quanh của mình càng tốt. Trần nhà, sàn nhà, cái tường của mình, bất cứ cái gì nhìn một cách chậm chậm nó sẽ làm cho bạn thư giãn mắt hơn. Mà ở ngoài trời thì càng tốt, bạn nhìn cây xanh, bạn nhìn xa, bạn mở tầm nhìn ngoại vi của bạn lên. Và đó cũng là một trong những cái cách mà Tim giảm độ cận của mình hồi năm nhất đại học đó. Nhiều nghiên cứu chỉ ra lo âu làm não teo đi, nóng giận làm chết tế bào não. Cho nên là Tim hay nhắc mình á, là tâm hồn mình mà bớt tham sân si đi thì não mình sẽ tư duy sâu và rộng hơn. Tâm hồn mình bớt stress thì mình sẽ suy nghĩ nhanh và sâu sắc hơn. Và Tim nghĩ Stress Sport nói không sai đâu. Vận động là một trong những cái phương thức điều trị tâm thần tốt nhất. Thể thao nói riêng hay là vận động nói chung đối với Tim như là một sự chữa lành, một thực phẩm chức năng cho não và thuốc bổ của tự nhiên. Cái cách nhanh nhất để có thể kiểm soát được cái tâm hồn, cái cảm xúc, cái trò chơi bên trong là mình kiểm soát cái trò chơi bên ngoài.
nghĩ là những cái thứ vận động xung quanh bản thân mình. Team thường kết hợp là những cái môn thể thao hoặc là vận động một mình để Team thiền trong khi hoạt động, và những cái môn thể thao có đồng đội để có thể tìm kiếm nụ cười và cái sự gắn kết, vì nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ mà. Và theo cái lý thuyết peer group thì cái việc chơi với người khác cũng là cái cách để mình duy trì cái sự vận động lâu dài. Trong hội cầu lông của Team có một anh chủ doanh nghiệp kiếm vài trăm củ một tháng, đi Úc với lại đi Âu mỗi tháng là đi vài lần, nhưng mà không bỏ cầu lông bữa nào hết. Anh ấy quan niệm là phải chơi cho vui, cho khỏe thì mới kiếm tiền được. Và tin Team đi, tinh thần vui vẻ kết hợp với vận động thường xuyên làm chậm hoặc thậm chí là đảo ngược cái quá trình lão hóa luôn á. Ngoài các bài tập thể chất thì đây là 7 cái bài tập tinh thần cực kỳ hiệu quả. Một là tắm nắng. Nắng là liều thuốc tâm thần tốt nhất của tự nhiên. Bạn có thể xem thêm video ngủ ít được nhiều của Team để hiểu hơn nha. Thứ hai là tắm thiên nhiên, đắm mình trong cây, động vật và biển. Liệu pháp chữa bệnh bằng rừng là có thật. Team rất thích đi bách bộ ở trong rừng, đặc biệt là sau những thời gian mà làm việc căng thẳng. Màu xanh lá của lá cây nó có tác động rất là thú vị. Bạn nhìn ở màu xanh lá ở màn hình này cũng vậy đó. Vinci nói hãy tận dụng tất cả các giác quan của mình, ngửi, mắt, sờ tay. Và thật sự mà nói là cố gắng thi thoảng để đi chân đất, vì các vi khuẩn trong đất rất là có lợi cho hệ miễn dịch của chúng ta. Tất cả làm cho ta người hơn. Chúng là thuốc bổ cho não lẫn tâm hồn của mình. Thậm chí là Team dùng tiếng nền là tiếng chim hót và tiếng thổi sáo trong rừng để làm việc tập trung và có cảm hứng hơn đấy. Thứ ba là dọn nhà, phòng ngủ, bàn làm việc của bạn mà lộn xộn thì tâm trí của bạn, tâm hồn của bạn nó cũng lộn xộn luôn. Team thường quét nhà mỗi ngày, dọn toilet mỗi 2 tuần và luôn luôn là dọn cái bàn làm việc cuối mỗi ngày để sáng đầu ngày mình làm việc mình có cảm hứng mà muốn làm việc hơn. Thứ tư là viết journal, thiền và cầu nguyện. Combo này thì xịn khỏi bàn rồi. Bạn có thể xem thêm podcast Best Habits của Team nhé. Số 5 là giúp đỡ người khác. Chữa lành người khác là một cách chữa lành cho chính mình. Đây là điểm chung của tất cả các thực hành tôn giáo. Nếu mà bạn không thể giúp đỡ người khác được thì hãy cầu nguyện cho họ xem, hoặc ít nhất là thực hành lòng biết ơn. Có thể viết nó vào trong journal của bạn, hoặc là nói ra với người đó ở trực tiếp luôn thì càng tốt. Thứ 6 là tưởng tượng những cái vision, những cái tầm nhìn đẹp đẽ trong tương lai, hoặc là hoài niệm về những cái ký ức đẹp trong quá khứ của bạn. Cuối cùng là enjoy, nói nôm na là đi chơi đó. Team học được điều này từ Gary Keller trong quyển sách The One Thing. Đây là một trong top 3 quyển sách của Team Vũ. Sách nói rằng lịch trình đi chơi và nghỉ ngơi phải ưu tiên hơn là lịch trình làm việc. Team biết là hơi khó nghe đó, đặc biệt đối với những người mà nghĩ mình là người có trách nhiệm. Lên lịch đi chơi để Parkinson mình tập trung cày học và làm việc 2-3 tháng. Thực sự khi nhìn lại 10 năm từ khi mà Team vào Sài Gòn đi học, những khoảng thời gian mà mọi người thấy Team năng suất nhất, làm việc hiệu suất nhất cũng chính là những thời gian mà Team đi du lịch nhiều nhất, trong nước lẫn nước ngoài. Mình cần thêm attention, sự tập trung, sự chú ý sâu, chứ không phải là thời gian đo đếm bằng giờ hay là bằng ngày làm việc. Làm việc hiệu quả chứ không phải là làm việc hiệu suất, làm việc nhiều. Giống như Kevin Kelly, một người mà Team rất là ngưỡng mộ, nói rằng còn trẻ hãy gác lại mọi thứ và đi. Tất nhiên Team không khuyến nghị bạn là bỏ học hay là bỏ làm việc để mà đi ngông, nhưng hãy cân nhắc cái chuyện đi du lịch thường xuyên, tiết kiệm thôi, để mở mang đầu óc và giữ tinh thần mình luôn vui vẻ và tích cực. Việc đó chính là bí quyết của làm việc hiệu quả và sáng tạo. Chính cảm hứng từ những idol và hàng trăm cuốn sách này làm cho Team đã và đang quyết tâm đi thật nhiều khi còn trẻ. Hôm nào Team sẽ làm một video kể cho bạn về hành trình đi 4 quốc gia của Team nhé. Bí quyết để có thêm 4 giờ mỗi ngày là chơi thể thao. Cuộc sống của bạn chắc chắn sẽ thay đổi khi bạn hiểu sâu về não bộ và cơ thể của mình. Đừng để như nhiều người tới tuổi 40 mới nhận ra là không có nên đánh đổi sức khỏe để đổi lấy sự nghiệp, mà là phát triển sức khỏe để bứt phá trong sự nghiệp. Cần cù để thông minh thay vì cần cù bù thông minh nha. Video này chắc chắn có thiếu sót, nên Team có nhầm lẫn thì bạn hãy bình luận cụ thể cho Team biết nghe. Team thật biết ơn bạn đã và sẽ đồng hành với Team trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.